Quay trở lại Đắk Nông, cái vườn đã sử dụng cái sản phẩm chống rụng của nhà Willow Farm. Rồi hôm nay ngồi đây dưới gốc sầu riêng. Sầu riêng Thái thì bà con cũng biết rằng để giữ trái sầu riêng Thái rất là khó. Làm bông thì dễ nhưng mà giữ trái thì cực kỳ căng thẳng nha bà con. Nhưng bây giờ thì bà con thấy tới khúc này rồi thì hết căng thẳng, vừa khỏe rồi bà con. Thì cũng giới thiệu với bà con chúng ta một cái sản phẩm mà từ hồi giờ bà con cũng đã xài, có nhiều bà con chưa xài, hay là trong cái quá trình mà nuôi trái non mà bị rụng trái thì bà con sử dụng cái nào để chống rụng, thì giới thiệu với bà con chúng ta một cái sản phẩm mang tên là Up One Nano, thắt chặt tàn rời, vỗ trái và chạy trái và chống rụng trái ngay lập tức. Thì vườn này có sử dụng ở giai đoạn là trước khi sổ nhị khoảng tầm là 1 tuần là anh phun 1 cử, và sau khi sổ nhị khoảng 70% là phun 1 cử nữa là em ru. Nói chung là không còn rụng nữa và cũng không còn rụng.